I am continuing my food expedition in Trà Vinh, a Mekong River Delta province of Vietnam. In the previous journey, it was stunning to explore the natural delicacies of Trà Ving's land and sea. This time, it is all about Khmer culinary culture. Accounting for some 30% of Trà Vinh province population, Khmer people have enriched the local gastronomic scene with their traditional ingredients and distinctive flavors. Join me now. Cay quá. This map that I have here today is going to be my culinary guide of the day. Now, according to what it says here, the number one dish to try out of Khmer cuisine is bún nước lèo, and I'm going to have that for breakfast today. Cô ơi, cho hỏi với, ăn bún nước lèo thì đi hàng nào? Hàng rong ạ. Cô có biết hàng nào cô chỉ cho cháu? Đi ra đằng kia ạ. People say, wherever there are Khmer people, there's the smell of bún nước lèo, or fish noodle soup Khmer style. From my observation, this street vendor is a Khmer person, so the taste that she brings to the food must be authentic. This is the most crowded bún nước lèo stall that I could find in this small area here, and I think this is going to be the best place. So let's see how this breakfast turns out. This is a lot of things. So I see here there's fish, vegetables, some chili, bean sprouts, and then you have some blood puddings, spring rolls, and I think this is some sort of fried rice cake with shrimp. And to finish it up, you have some grilled pork. How complete is that? One meal with everything. Thì dân ở đây đàn ông là phải kèm với ớt này nè. Con ớt này nó sẽ giữ anh ấm bụng. Ớt tươi á? Ớt tươi đấy. Em thấy trong này có ớt rồi mà em ăn ớt. Nhưng mà ớt này nó đã ngâm, nó mất cái vị cay của ớt rồi. This guy just personally challenged me as a man to have some chili. This is how men eat here. They eat everything with chili. Thì đó anh hút một miếng bún vào, một miếng nước thôi coi. Ăn một bún hút một miếng nước. Cho nó vị cay nó giả ra bớt. Well, this is some really spicy chili right here. Em thấy hơi lạ. Ở đây thì rất là nóng. Đúng. Ăn cay thì cũng rất là nóng. Đúng. Tại sao lại ăn cay hả anh? Bởi vì cái vị cay á, nếu mà anh quen cái vị cay nó sẽ làm cho anh ngon miệng hơn. Khi mà anh đã quen ăn ớt rồi thì không có ớt anh ăn nó cảm thấy nó rất là lạc miệng. Em ăn thêm một miếng nữa. Em là đàn ông mà ăn nhiều ớt đúng không anh? Here is the soup, which you can see with blood pudding pieces, chili again, and pieces of fish. Apart from the broth, bún nước lèo in Trà Vinh Southern Province is also eaten with other savory fried dishes. You can order these side dishes separately, but the vegetables are indispensable. In my opinion, there is no type of noodle soup in Vietnam that does not go with herbs and vegetables. So what is the key to her success? Chị quán ơi, chị bán ở đây đã lâu chưa? Dạ 20 năm rồi. 20 năm nay rồi. À thế là có uy tín rồi đấy. Cái món bún của mình nó có cái gì đặc biệt không mà nhiều người đến đây ăn thế hả chị? Dạ tại vì ở đây nấu bằng mắm hóc á, trong đây để ớt, rồi củ kiềng với lại cá, sả. Tức là những cái nguyên liệu đấy nó làm cho món ăn nó đặc biệt ạ. À vâng, rồi em cảm ơn chị nhá. Chúc chị bán hàng được nhiều ạ.
And when you visit this area, there is one single dish that you will hear about the most. It is a kind of fish paste, and it is known as the soul of the Khmer cuisine. Now, I am very curious to find out about this dish and how it is different from any other kind of fish paste that I've ever tried before. As Khmer women say, no Khmer dish is right without prahok or bahok fish paste in the local language. I come to meet Miss Xuân, a passionate Khmer cook in Go-Kea district of Chaving province. She will show me how to make the essential dipping sauce in her culture. Every one single Khmer person knows how to make the prahok, but in every different region, as you can tell, they use a different ingredient. Here in this region, they use a local kind of mudfish to make the prahok. Cái cách mà mình làm món mắm này á, thì ngoài cái việc là dùng cá ra á, thì có những cái nguyên liệu gì khác nữa không ạ? Gạo mình rang cho thật là hơi màu đỏ lên, rồi mình đắp. Cá rồi em rửa sạch bỏ vô đây ngâm từ sáng đến chiều, em mới vớt lên bỏ vô rổ cho nó xuống hết nước khô. Em mới đem đi muối vô rồi bắt đầu mới bỏ thính vô rồi em mới bỏ vô keo. Rồi em đem ra phơi 2-3 nắng. Rồi bắt đầu nấu nước muối, đổ vô cho nó đầy. 5-6 tháng sau mới ăn được. Cái vị đặc trưng và cái mùi đặc trưng của cái mắm prahok này ạ, thì là nó được tạo ra từ cái gì ạ? Từ nguyên liệu mà từ mình ủ nữa. Vâng. Mình có cái hũ nào đã làm rồi thì có thể cho cháu ngửi thử xem. Tại vì được nghe nói về cái mắm này có mùi rất đặc trưng mà chưa được ngửi bao giờ. Đây là cái hũ mắm. Rất là ngon. It's quite good, to be honest. I mean, it's really not that bad. Đây là ớt với tỏi, với chanh, Vâng, đường. vâng. Đó. Vì mình làm đây cũng mặn, Vâng, cho nên rồi. phải cho đường. Rồi sau đó mình Chấm. thịt luộc chấm với mắm. Kèm với trái nhào, với trái khế, với xoài. Ngon không? Ồ, cay quá. Cay quá trời. Simlo soup has popular Khmer plants such as wild eggplant, Morinda citrifolia leaves, shallot, rice paddy herbs, and fried rice. It also features Khmer food processing techniques, pounding ingredients to bring out their aroma. Every single soup dish of Khmer people is called the same name, Simlo soup. But every dish has a main fruit, and the dish is going to be named after that fruit. Cô Xuân ơi, thế vì bây giờ cái món Simlo canh của mình hôm nay ấy, thì món chính của nó là cái gì ạ? Là quả đu đủ em. Đu đủ ạ. Thế thì Simlo của mình hôm nay là Simlo đu đủ. Canh Simlo đu đủ. Wonderful. Quả đu đủ này sao nó lại cắt nham nhở này? Tại vì hồi truyền thống mấy bà già xưa thì chị sanh ra chị thấy như thế này rồi. Nấu canh Simlo thì phải sắc như thế này. À vâng. Thế bây giờ mình cứ thả này vào đúng không ạ? Chưa, còn sắc nữa. À. Cà này á, trước khi nấu mình phải đập dập nó mới ra nước ngọt. À. Có cái canh có cái Vâng. mùi vị. Rồi sau đó mình sẽ bỏ đu đủ vào. Tất cả các cái loại rau ở Rồi, trong đúng cái rồi. món canh Simlo của mình thì đều có một cái tác Đều dụng có gì đấy. một tác dụng thuốc. Vâng. Thế ngoài những cái món rau này ra thì rõ ràng là đang thiếu một thứ. Đây đó là cái mắm prahok. mắm bà hốc, Đúng đúng không? rồi. Chín rồi em, ăn được ạ. Chấm chín lên một cái là ăn được luôn đúng không ạ? Đúng rồi. Cho cháu xin một bát đi, cháu đó muốn thử món này xem liệu có ăn được không hay là lại như là mắm lúc nãy ăn thế này thì cay quá. Cay quá. Rồi, Đây. cháu xin. Hù nóng. Món này không cay thì lại nóng.
Ngon không? Ngon. Ngon hả? Wonderful. This is not as spicy as when I had the raw fish paste, so Là it is much better. Ăn canh phải chấm cái này nữa nữa. Ôi thôi. A great tasting dish and a very healthy dish as well. Akun. After traveling and eating quite a lot, I decide to relax. Baom Pond in Chotang District is the ideal place for anyone who wants to indulge themselves in the natural atmosphere in Chaving Town. Baom Pond is also the only place where you can find Okchiet, a Khmer traditional pounder cake. Thach Thị Cherry, a Khmer woman, is one of a few people who still keep the recipe. Bánh ngọt chẹt này ngày xưa đó là cái dịp như là có người Khmer ta kia hát giặt rộm đó, và với dùng kê rồi là người ta bán nhiều nhất, cũng nổi tiếng lắm. Bắt đầu 11 giờ tối á thì ngâm gạo nếp á, tới sáng á 10 giờ chị xay xong cái chị dặn xong cái cho nó ráo á. Mất công nhất là nhân dừa, nạo dừa xong rồi mới xào cũng cả tiếng hồ mới xong. Tại vì mình đợi để vô cái mình đợi cho nó cạn nước á, cạn nước đường á, mình mới có thể nhắc xuống được. Ngày xưa là bột trắng, không có để lá dứa như bây giờ. Vì bây giờ lá dứa là cũng như là chị làm thêm thôi, cũng như làm cho nó thơm bột. Đi bán hàng á nhiều thứ vui, như là người ta khen bánh ngon cũng vui, mà tiếp xúc với khách hàng đó thấy vui hơn ở nhà. Chị, Dạ. hôm nay bán hàng có được nhiều không chị? Dạ, bán đắt lắm. Bán đắt lắm ạ. Bây giờ chị cho em làm thử một cái bánh nha được không? The most important thing, or the most important step in making a pandan cake is this step right here, sieving the powder. This is the hardest part, so once I get through this part, I should be able to get the rest going easily. Này được chưa? Làm được không? Được ạ. Dạ, đây là. Alright, now just wait for maybe 1 or 2 minutes. Chắc chín rồi ạ. Được rồi đúng không chị? Ô, xào không đều nữa. Cái chỗ này nó bị... Chắc không chín đều. Vâng, không sao. Vạn sự khởi đầu nan đúng không? Cái này của mình cũng giải đều ra đúng không chị? This is real hot. Chắc đều là bánh nó vô lại. Làm nó hơi cháy một chút nhưng mà vẫn ngon lắm chị ạ. Dạ, cảm ơn ạ. Chị ơi, một ngày mình bán thì bán được bao nhiêu cái bánh này? Dạ, 1 ký là 35 cái bánh. Một ngày mình bán thì bán được bao nhiêu? 3 ký. 3 ký. So just like bún nước lèo, this pandan cake is also becoming one of the tourist attractions to Chao Vinh Province. If you ever have a chance to visit this area, make sure to visit this place and get a taste of the pandan cake. It's really good.
Coming here to Basal village, one of the sounds that you're going to hear is the pounding of a pesto. Now, local people here are not just pounding any normal kind of rice, they are pounding flat grain rice, a specialty of the region. Từ đây cho nha. Chào mọi người ạ. Anh ở đây là mình đang làm cốm dẹp đấy, không phải không ạ? Dạ. Cốm dẹp này mình làm như thế nào anh? Đem cái thóc này đi ngâm một ngày á. Vâng. Rồi ủ lại một đêm, đem lại rang. Như vậy là công đoạn đầu tiên là mình rang đúng không ạ? Nhưng mà ở đây em thấy là cái niêu này thì nó có cái hình dáng rất là đặc biệt. Tại sao mình lại dùng cái niêu này mà không dùng các loại nồi bình thường mình lại dùng cái này? Tại vì chảo với cái nồi thì nó nóng. À. Nóng quá thì nó chín không được đều. À vâng. Còn cái niêu này thì nó có cái chất ẩm, nó nóng đều, chín đều cốm nữa. Vâng. There are two periods that the pounders use their strength differently. First, when the rice is still tough, they put a little bit of force to remove the shells. Then they will use more power to flatten the grains into thin flakes. What's most amazing about this whole process is this right here. This was originally a 1.5 meter long tree trunk, but these people buried it 1 meter deep into the ground, and now it's made a great pestle, a great anvil for these people to pound their rice on. Now this looks like a lot of hard work, but also a lot of fun, so let's see how it goes if I give it a try. Anh ơi, có thể cho em giã thử một cái được không anh? Dạ được. Được rồi anh nhỉ. I think that's it for me for now. At least I have the rhythm down. I don't quite have the strength though. And I mean, I'm sweating so badly. I can't understand how people do this all day in this hot weather. Thôi em cảm ơn anh nha. Em rất là thích cái trải nghiệm này, nhưng mà em nghĩ là 5 phút thôi. Chứ làm 8 tiếng như anh chắc em tay nó bay một nơi, chân bay một nơi khác. Dạ, anh cảm ơn. Chú có dừng thử coi. Vâng, em mời anh. Dạ. Mềm hơn nhiều so với cả lúc mình mới đập xong anh nha. Nó trộn để khoảng 1 tuần lễ sau còn được nữa đó. Cuốn này nè. Trộn xong, để 1 tuần sau vẫn ăn được. Vâng. Definitely much better than when it just came out of the pesto. It is a lot sweeter, of course, because we added sugar. But the most important thing is a lot softer. And when you eat this, after you've worked so hard for just one dish, it is definitely worth the effort put into this dish.
Chonch Nam Thmei is not just a festival for Khmer people in general and Khmer residents of Chaweng Southern Province. It is the biggest holiday here, the New Year festival that all Khmer people celebrate in mid-April. Like the Tet holiday of the King people in Vietnam, Chonch Nam Thmei is an occasion for families' reunion, for them to pay respect to the elderlies and have fun after the harvesting season. If you happen to be in a Khmer region during such fabulous times, you do not want to miss out on festival activities. During festive times, all activities of Khmer people are held inside a temple, from sports to entertainment to religious activities, of course. And you guessed it, I am heading to a Khmer temple to enjoy one of the biggest celebrations of the year, the New Year celebration. Mời bà vào chùa đúng không ạ? Mời bà. Chonch Nam Thmei often lasts for 3 days. During that time, the main practices take place in the temples. In the morning, people offer food, including rice and savory dishes that they prepared at home to the monks. Then they listen to sermons and pray for good things. Quite a strange experience, different for sure. But a lot of fun, I think. Just getting to know these people and what they do to celebrate New Year's is very much different from what I would usually do back at home. After taking part in the food offering ceremony, which I can honestly say so solemnly that I dared not breathe normally, I found myself among Khmer children and youngsters to pay respects in a more relaxing way. I thought, let's give it a try because it looks fun doing it. Well, that was my biggest misjudgment ever. You know, really, you could go straight, from the beginning to the end. That's like a straight line. It's so easy to do, but once they set up this maze, I don't even understand the meaning. I mean, I guess it's just for people to show their loyalties to the Buddhas and wanting to offer to the gods, but I guess it's really hard, just to be a Buddhist. I've finally made it out of here. Yes. Buddha bathing is an important ritual in the afternoon of the last day. As water is needed for all kinds of plants and lives, Khmer people also believe that fragrant water will bring longevity, good luck, happiness, and prosperity in life. Well, it's time to wish you a fragrant goodbye from Chaweng Province. See you next time on Fine Cuisine.